Hi, xin chào tất cả các anh em. Rất vui được gặp lại các anh em trong clip ngày hôm nay. Ngày hôm nay mình xin hướng dẫn cho các anh em làm một cái bộ báo trộm như thế này ha. Mọi thứ rất đơn giản các anh em ạ. Chúng ta hoàn toàn có thể làm được ở nhà. Vâng, chúng ta cùng bắt đầu. Chúng ta sẽ có một cái còi hú, module relay, mạch giảm áp, module cảm biến một chạm, một bộ cảm biến từ và một cái hộp nhựa. Ở đây mình có một cái module relay với auto cách ly 12V, có điều chỉnh được mức kích là mức cao và mức thấp bằng cái zoomer này nha, cái zoomer này. Một bộ cảm biến từ, thì cảm biến từ này nó gồm có, đây là một cục 500, và đây là cái phần cảm biến, thì nó giống như là hai cái lá thép gần nhau, thì 500 nó đưa gần lại, thì hai lá thép đó nó làm cho thông mạch, làm cho hai đầu này thông với nhau. Thì ứng dụng vào đó thì mình sẽ đấu vào cái module relay này. Module relay này sẽ bật tắt cái còi, cái còi lát nữa mình sẽ đấu sau nhé. Mình sẽ dùng một đoạn dây vàng đen như thế này, mình dùng làm nguồn cho relay. Ta có một nguồn dương, và một đầu của cảm biến và nguồn dương. Dây màu đen ta cấp điện âm cho relay. Và một đầu cảm biến còn lại mình sẽ làm tín hiệu kích vào cổng in. Thì lý do vì sao mình lại để một đầu dây cảm biến vào nguồn dương, tại vì ở đây mình đang cài đặt là kích mức cao, nên là khi mà cái cảm biến này nó chạm vào đây thì thông mạch, thì điện dương sẽ đi vào chân in, làm cho relay được kích hoạt đóng lại. Thì bây giờ mình cấp điện thử nha. Đó, các bạn thấy không, là cái relay nó đã được đóng lại. Phần còi hú này sử dụng điện 12V nên mình sẽ dùng chung nguồn với module relay. Mình sẽ đưa một dây âm lên cổng NC. NC là thường đóng. Vì sao mình đưa vào cổng NC? Tại vì cái cảm biến này khi mà chế cái bộ chống trộm thì nó hơi ngược. Dây âm lên cổng NC nên mình sẽ đấu dây âm của còi vào cổng com. Rồi, dây dương của còi mình sẽ dẫn về lại chân dương 12V. Rồi, bây giờ thì bộ cảm biến của mình gần như là hoàn thành rồi. Mình test thử nha. Khi cửa đóng lại như thế này thì còi sẽ không hú. Khi cửa mở ra, báo động kinh khủng các bạn. Cái còi này nó kêu to một mức khủng khiếp.
Cái này mà ngủ say cỡ nào cũng phải bật dậy nha mà coi. Rồi bây giờ mình sẽ đấu các bộ phận tiếp theo để hoàn thành cái bộ báo trộn nha. Đến đây thì bạn nào đơn giản có thể đấu một cái công tắc như thế này, bật chỉ khi cần thiết. Còn mình muốn màu mè hơn một xíu nên mình sẽ dùng tiếp một cái module relay tương tự và một cái phím cảm ứng để mình lắp vào cái hộp. Mình không làm công tắc nổi mà mình giấu nó, mình bật tắt. Ngoài mục đích cho nó đẹp thì sau này mình sẽ tiếp một cái mục đích nữa, các bạn đón xem cái clip sau nha. Thì mình sẽ dùng module relay này để đóng ngắt cái relay này. Đấy. Hoặc là đóng ngắt cái cảm biến cũng được, nhưng mà ở đây mình sẽ đóng ngắt cái relay đi. Như thế này là xong rồi các bạn. Cái module relay thứ hai sẽ làm nhiệm vụ đóng ngắt cái nguồn của bộ cảm biến này. Thì phần tiếp theo mình sẽ đấu nối cái bàn phím chạm này. Vì bàn phím cảm ứng này sử dụng 5V nên mình cần dùng thêm một giảm áp để hạ điện áp từ 12 sang 5 nuôi cái mạch này nha. Và một cái nữa là cảm biến này là cảm biến không giữ trạng thái. Nhà sản xuất mặc định làm là không giữ trạng thái, có nghĩa là khi các bạn chạm tay vào thì bật, thả tay ra thì tắt, chạm tay vào thì bật, thả tay ra thì tắt. Vì vậy mình sẽ edit lại một tí, là mình hàn hai cái chân. Các bạn đếm nè, 1 nè, 2 nè, 3 nè. Thì mình sẽ hàn hai cái chân này ha, chân 2 chân 3 cạnh nhau đây, hàn nối nó lại với nhau để chuyển thành cái trạng thái giữ. Nhấn vào là bật, nhấn vào lần nữa là tắt. Các bạn là chú ý là cái mạch này nó không bảo vệ nên là các bạn đấu đúng âm dương và in out nha. Giờ các bạn sẽ dùng đồng hồ để canh chỉnh đầu ra đúng 5V trước khi mình đấu vào cảm biến nha. Mình sẽ đấu cảm biến vào như thế này. 2 dây nguồn out 5V từ mạch giảm áp sẽ đi vào tương ứng là VCC dương, GND âm.
và dây màu trắng tương ứng là chữ SIG nè, signal, tín hiệu các bạn. Mình sẽ đưa vào cái relay đóng ngắt nguồn, đưa vào chân in. Và 2 dây đầu in của mạch giảm áp, mình sẽ lấy nguồn 12V chung với cái nguồn relay này luôn. Như vậy là bộ chống trộm của mình cơ bản về phần mạch là đã hoàn thiện. Bây giờ mình sẽ làm phần hộp cho nó được đẹp hơn nhé bạn.